Hãy lắp ráp máy xúc gỗ. Cứ thế nhé. Đầu tiên chúng ta phải làm đầy nó, máy xúc gỗ. Bơm. Xong. Bây giờ chúng ta có thể bỏ khối gỗ khỏi mảnh đất. Chúng ta cần rửa máy xúc gỗ. Cứ làm tốt như thế. Đầu tiên chúng ta phải làm đầy nó, máy hút. Nhấn để bơm. Bạn đang làm thật tốt. Chúng ta cần chuẩn bị mọi thứ cho máy đào. Hãy loại bỏ chỗ bị rỉ sét nào. Hãy sơn lên chỗ bị phai màu. Đừng dừng lại.